Em Sơn Khói xin chào toàn thể mọi người, các chú, các anh. Thì video hôm nay em xin giới thiệu đến mọi người lô hàng mồi thuốc chủ đề đẹp. Mọi người vào xem, chọn cho mình một mẫu ưng mắt và ủng hộ em nhé. Thì em lên mẫu số 1. Mẫu số 1 là một mẫu phủ sơn màu đỏ, nội địa Mỹ năm 2012 Thì tổng thể lớp sơn cũng còn khá là đẹp, có bị dăm kim và cấn ở dưới góc đáy nha mấy anh, dưới một đáy nha. Ngoài ra thì tổng thể của con dép cũng khá là ok hết. Ruột năm 2012 trùng 5 vỏ Âm cũng khá là hay. Thì em cũng đã có thay lại cái chốt bản lề nên nó cứng cáp hơn và kín kít hơn, âm nó cũng khá là hay hơn Thì mẫu số 1 này có giá là 350k, phủ sơn, nội địa Mỹ năm 2012. Mã số 1 350. Các chú các anh có chốt hàng thì chụp màn hình gửi qua Zalo giúp em nhé. Thì bên em, phương thức thanh toán bên em là nếu mà ship code thu hộ thì cọc giúp em 50k. Và nếu mà tin tưởng ở cái lần giao lưu lần đầu thì có thể chuyển khoản đủ thì bên em sẽ bao ship cho các anh nha. Rồi em lên mẫu số 2. Mẫu số 2 là một mẫu chrome phay xước trơn hai mặt, sản xuất năm 2006 Thì tình trạng của nó cũng bị dăm kim nha mấy anh, dăm kim ở nắp và ở một đáy. Ngoài ra thì tổng thể còn khá là ok hết, chỉ bị dăm 2 điểm thôi, dăm kim rất là nhẹ thôi. Và sử dụng ruột 206 trùng 5 vỏ bánh xe bén. Và mã số 2, mẫu số 2 này có giá là 350k, chrome phay xước trơn hai mặt năm 2006. Mẫu số 2 350k. Và mẫu số 3 là một mẫu chrome phay xước chủ đề về Zippo, sản xuất năm 2002 Những con đời sâu, đời đầu của đời số năm 01, 02, 03 thì cũng giống như là La Mã nha mấy anh, như đời La Mã thôi. Sử dụng rất là đầm tay. Và tình trạng của con dép thì ở trên nắp này nó có bị cấn nha mấy anh, bị lõm vào một tí thôi Và ngoài ra thì tổng thể của nó không có bị xước xác hay là bị dăm cắn gì nặng hết. Sử dụng ruột 202 trùng 5 vỏ âm hay và bánh xe bén. Và mẫu số 3 này có giá là 400 chrome phay xước chủ đề về Zippo năm 2002. Mẫu số 3 giá 400.
Dạ, số 3 400k. Dạ. Mã số 4 là một mẫu phụ sơn màu đỏ, chủ đề về rượu Jim Beam, một chủ đề cũng rất là nhiều anh em chơi nha mấy anh. Nội địa Mỹ năm 2003, và tình trạng là ở trên này thì nó có bị chốc 2 điểm sơn rất là nhỏ nha mấy anh. Và ngoài ra thì tổng thể của nó là còn khá là đẹp. Nội địa Mỹ năm 2003 và sử dụng ruột trùng 203, trùng 5 vỏ à. Bánh xe bén thì mã số 4, mẫu số 4 này có giá là 450k nha mấy anh. Phủ sơn đỏ, chủ đề về rượu Jim Beam. Một hãng rượu nổi tiếng. Mẫu số 4 có giá là 450. Và em lên mẫu tiếp theo, mẫu số 5. Mẫu số 5 là một mẫu lắc cây bạc. Mặt trước thì nó trơn nha mấy anh, mặt sau thì nó có khắc ăn mòn axit. Chủ đề này có thể là cái chủ đề về một cái bộ môn bóng bầu dục của Mỹ mấy anh, và được sản xuất năm 2009 à. Lắc cây bạc và vỏ nó rất là dày nha mấy anh. Và tình trạng của mẫu này thì có dăm kim ở trên nắp. Và mặt sau thì nó có bị cấn nhẹ ở trên này nha mấy anh, nó nhìn hơi lỡ một tí. Bánh xe bén và ruột sử dụng năm 2009, trùng 5 vỏ. Và mã số 5 này có giá là 350k nha mấy anh. Lắc cây bạc, vỏ rất là dày, cầm rất là đầm tay à. Mã số 5 có giá là 350. Em ghi mặt này đi cho mấy anh có chốt thì dễ chụp màn hình nhé. Màu số 5 giá 350. Và em lên tiếp theo là mẫu số 6. Mẫu số 6 là mẫu đồng tẩy chrome, sản xuất năm 2013, chủ đề về cross nha mấy anh, là một cái chủ đề về đạo Công giáo. Đồng tẩy chrome thì tình trạng của nó là có bị dăm kim và xước sát ở trên nắp nha mấy anh. Và ở một đáy thì có bị dăm kim. Ngoài ra thì ok. Sử dụng ruột lệch 15 năm 2014 mà. Âm cũng hay và bánh bén. Và mã số 6 này có giá là 400 nha mấy anh. Mã số 6. Mã số 6 400. Bây giờ qua đây để cho mấy anh
đặt lên để mấy anh dễ xem. Và mã số 7 là một mẫu sơn sapphire, chứ không phải là nó phủ sơn nha anh. Sapphire nội địa Mỹ năm 2007 à. Thì tình trạng của mẫu này thì nó tổng thể của nó còn khá là đẹp nha mấy anh. Hai mặt, phủ sơn sapphire hai mặt. Và sử dụng ruột 207 chùm 5 vỏ. Âm hay và bánh xe bén. Và mã số 7 này có giá là 400k, nội địa Mỹ, sơn sapphire. Mẫu số 7 giá 400k. Và mẫu tiếp theo là một mẫu mạ bạc, chủ đề về hoa văn tắc tô nha mấy anh. Hoa văn khắc sâu và phủ một cái nền sơn rất là đẹp. Và sử dụng và được sản xuất năm 2008. Tình trạng là có bị dâm kim nhẹ nha mấy anh trên nắp. Và ở một đáy. Và lớp mạ bạc phía trước thì nó có bị xước cái lớp keo, xước sát lớp keo tí thôi. Mặt sau thì còn khá là đẹp. Mẫu số 8 này có giá là 400 nha mấy anh. 400k. Mẫu số 8 400. Để em bôi cái em ghi lại cho nó rõ để mấy anh dễ chụp màn hình khi chốt mà. Mẫu số 8 giá 400 à. Và mẫu số 9 là một mẫu sơn 7 màu nha mấy anh. Nội địa Mỹ năm 2002. Sơn 7 màu full mặt. Thì tình trạng là có bị cấn kim ở nắp. Vỡ một đáy nha mấy anh. Ngoài ra thì tổng thể nó cũng còn khá là ok. Ở trên nắp của mặt bản lề. Sử dụng ruột năm 2002 chùm 5 vỏ à. Âm cũng khá là hay à. Và mẫu số 9 này có giá là 400 nha mấy anh. 7 màu năm 2002 nội địa Mỹ. Mẫu số 9. Dạ, mã số 9 là 400k. Rồi, em lên mẫu tiếp theo. Mẫu số 10 là một mẫu lắc cây bạc.
sản xuất năm 2008 mà. Chủ đề về Lubin. Lubin là một mẫu về chủ đề siêu chậm của Nhật nha. Mặt bên hông nó có khắc chữ Nhật luôn à. Thì tình trạng của mẫu 08 này thì tình trạng của nó nước bạc cũng còn khá là ok nha mấy anh. Ở một đáy thì có bị dâm kim và cấn. Cái chỗ mực xanh này là cái vết mực có thể lau ra được nha mấy anh. Có bị dâm kim ở một đáy ở đây thôi. Ngoài ra thì tổng thể của nó cũng còn khá là ok hết. Mạ bạc. Và sử dụng ruột 208 trùng 5 vỏ nhé mấy anh. Âm hay và bánh xe bén. Và mã số 10 có giá là 350k nha mấy anh. Sản xuất năm 2008. Mã số 10 350. Và mẫu tiếp theo là một mẫu Sapphire, chủ đề về Euro Super nhé anh. Euro Super nồi địa Mỹ năm 2008 luôn. Tình trạng là trên này nó có bị cấn một điểm ở trên nắp nha mấy anh. Ngoài ra thì tổng thể của con Jeep này khá là ok hết. Sapphire xanh. Lớp sơn còn khá là đẹp nha mấy anh. Và sử dụng ruột 208 trùng 5 vỏ luôn. Và mẫu nội địa 208 này có giá là 450k nha mấy anh. Giá 450 à. Mẫu số 11. $450k. Và mẫu tiếp theo là một mẫu chrome phay xước, chủ đề Liberty nhé anh, chủ đề khắc ăn mòn axit. Được sản xuất vào năm 2002 à. Thì tình trạng của con Jeep này là có bị dâm kim và bị cấn nha, cấn ở nắp, có bị xước, bị cấn ở một đáy nha mấy anh. Những cái chủ đề về Zippo hay là Liberty thì những chủ đề này cũng giá trị về sưu tầm, mấy anh em Việt Nam mình hay chơi. Sử dụng ruột năm 2002 trùng 5 vỏ à. Bánh xe bén thì mẫu số 12 này có giá là 400 nha mấy anh. Và rất là tiếc là do nó bị cấn. Cái chủ đề này thì cũng khá là nhiều anh em chơi. Thì thôi em cũng sale rẻ để cho các anh về mồi thuốc nha. Năm 2002, chủ đề Liberty có giá là 400k. Lô 12, mẫu 12 có giá là 400. Rồi em lên mẫu tiếp theo.
Mẫu tiếp theo là một mẫu mạ bạc. Chủ đề về tình yêu trái tim nha anh. Thì cái chủ đề này nó sẽ có một cái con nữa là đủ một cặp của nó là sẽ ghép lại thành một cái trái tim nha mấy anh. Thì đây chỉ là một nửa trái tim thôi. Thì các anh có chơi chủ đề này hay là kiếm một nửa trái tim còn lại thì các anh chốt về nhé. Con này thì chất liệu của nó là mạ bạc và sản xuất năm 2013. Chủ đề về tình yêu. Thì cái lớp keo mạ bạc ở phía sau nó có bị xước nha mấy anh, bị xước sát nha. Tổng thể thì còn khá là đẹp, không có bị dâm kim, không bị cấn mớp gì hết nha mấy anh. Và sử dụng ruột năm 2013, trùng 5 vỏ. Bánh xe bén. Thì mã số 13 này có giá là 350k. Mười ba 350. k. Và mẫu số 14 là một mẫu chrome bóng HB, chữ Trung Quốc. Cái này là chữ tiếng Trung nha mấy anh, tiếng Trung được khắc hai mặt. Thì theo em tìm hiểu thì cái chủ đề này là cái chủ đề của ngày hội đọc sách gì đó của bên nước bạn Trung Quốc đó. Nồi địa Mỹ năm 2003. Thì tình trạng của mẫu này là còn khá là đẹp nhé mấy anh, không có bị dâm kim cấn mớp gì hết, tình trạng khá là hoàn hảo. Thì mặt sau nó có bị xước tơ lông mèo. Đây là dòng đặc trưng của dòng chrome 4HB, nó có bị xước tơ. Tình trạng tổng thể thì không có bị dâm kim cấn mớp gì hết. Sử dụng ruột trùng 5 vỏ năm 2003 luôn nha mấy anh. Bánh xe bén. Thì mã số 14 này có giá là 450k nha mấy anh. Nồi địa Mỹ năm 2003. Mẫu số 14. Có giá là 450. Và mẫu tiếp theo là một mẫu mạ bạc, chủ đề về Windy nhé mấy anh. Đây là cô gái chăm thuốc, nhưng mà cái chỗ lớp sơn chỗ này nó có bị chóc ra một phần nhé mấy anh. Sản xuất năm 2006 à. Và nước bạc của nó cũng còn khá là đẹp. Thì tình trạng của con dép này thì nó cũng còn khá là ok, có bị cấn ở một đáy ở góc này thôi. Ngoài ra thì tổng thể nó còn lại thì nó ok hết nha mấy anh. Bánh xe bén và sử dụng ruột 206 trùng 5 vỏ à. Rồi mẫu số 15 có giá là 350k nha mấy anh. Em đã cố gắng cân đối về giá để
phục vụ cho anh em mồi thuốc. Mẫu số 15. Có giá là 350k. Rồi, đây là một lô 15 con mồi thuốc chủ đề đẹp. Thì các anh chọn cho mình một mẫu ưng mắt thì chụp màn hình qua Zalo gửi cho em nhé. Thì số điện thoại của em là 0949 201021. Các anh có ưng được mẫu nào chốt hàng thì gửi qua Zalo giúp em nhé. Thì phương thức thanh toán bên em thì cũng như đã nói ban đầu thì ship code thì cọc hộ giúp em 50k. Phần còn lại các anh sẽ nhận hàng, kiểm tra hàng và thanh toán phần còn lại đúng giống như trên video trên kênh thì các anh nhận hàng nhé. Và nếu mà các anh tin tưởng trong lần giao lưu lần đầu thì các anh chuyển khoản đủ thì bên em sẽ bao ship cho các anh nhé.